Chị em tôi bắt đầu chuyến phượt về phía Nam Mông Cổ bằng những con mắt dép sau một đêm say xỉn với đám bạn. Và vài chút hành lý nữa. Em bỏ lên này thì đâu có chạy nữa đúng không? Let's go. Let's go. Vác cái thân từ Seoul sang, vác luôn cái nhà. Chia tay Shichire, tụi tôi lên đường với Ukna và Bayard. Hai đứa em local là bạn của các bạn Mông Cổ tôi ở Hàn. Ukna vốn có kinh nghiệm dẫn đoàn và tài xế Bayard thì lái xe không cần dò map. Nếu bạn đi tự túc mà vẫn còn ý định về nhà thì nên sắm trước một tài xế rành đường và một tour guide tháo vát. Bởi một khi rời khỏi thủ đô Ulaanbaatar, mọi thứ làm bạn cảm thấy an toàn sẽ biến mất. Các sự cố ngoài ý muốn xảy đến tại đây là chuyện khá hiển nhiên. Nếu gai mà không giỏi xử lý tình huống thì chắc chuyến tự túc xa xôi này cũng không thiếu phần trì trật. Và tuy là cũng bị dính vài kiếp nạn nhưng nhờ sự chu đáo của tụi hắn mà chuyến phượt 5 ngày ở Gobi trên tổng 9 ngày của tụi tôi khá an toàn và chỉ tốn chưa tới 600 đô một người. Trong khi tour Hàn bán 5 ngày đã hơn 800 đô rồi. 4 đứa ghé siêu thị để mua đồ chuẩn bị cho một ngày tiến về nơi đồng không mong quạnh. Ukna và Bayard thì chọn mấy nguyên liệu để nấu đồ Mông Cổ vào bữa tối. Mình với Toàn thì chia nhau đi tìm mấy món snack để lót dạ trên đường. Bạn cứ đổi ra tiền Mông Cổ Tukrik khi sang nha. Vì ở những vùng hẻo lánh hơi khó để dùng thẻ visa. 1 đô bằng 3.450 Tukrik. Ai giới thiệu với bạn, đây là sữa ngựa mà Thành Cách Tư Hãn luôn uống sau mỗi trận thắng. Bản chất của sữa ngựa chính là rượu đó. Tôi đem một đống snack hút từ Sài Gòn sang từ 2 tuần trước. Còn Toàn thì hút đồ Việt Nam từ Seoul đem sang. Dí cho hai cậu em bên trên, gì tụi nó cũng ăn. Có cái bánh bí sầu riêng thì vừa ăn vừa bịt mũi. Tôi với Toàn hai chị em được thả xuống một chút vì xe thủng lốp. Như hồi nãy đã đề cập thì đây chỉ là một trong rất nhiều sự cố có thể xảy ra trên đường đi. Nếu ở đất nước khác thì đi thay lốp thôi. Nhưng đây là Mông Cổ. Đố bạn tìm thấy nơi nào thay lốp bên ngoài ngoại ô. Đó là lý do người Mông Cổ luôn trang bị sẵn lốp thay thế. Và cũng là lý do để có đến 90% người dân cả nước tin dùng hãng Toyota. Về mặt tâm linh thì nó được tin là bền đến 20 năm. Và tuy có lốp thay tạm nhưng tụi mình cũng phải tốn 3 ngày mới tìm ra chỗ bán lốp thích hợp. Kia là xe của tụi mình. Bên này là Toàn và đang dê. Quay ra thấy cái thị dân. 가린 너가 쏟은 춘노래 어디가 두더스 자막의 고대 기대 저를 쉰 하라라 허열비네 갈든 자리다 가린 너가 쏟은 춘노래 어디가 두더스 자막의 고대 기대 저를 쉰 Đây là tình trạng của hai đứa tôi trên chặng đường 400 cây. Đói, ăn kem, ngủ, rớt nước miếng, nhỏ mắt, nửa buổi chiều. Tiệm ăn đầu tiên trên đường của tụi tôi là quán Mông Cổ. Vì xung quanh có nhà hàng nào nữa đâu. Mới đầu ăn thấy không quen lắm, Toàn thì kêu là có mùi. Sau đó quán anh vét không còn hạt nào hết. Rồi lo giọt lẹ để giải quyết của nợ lốp xe lủng. Mà có lẽ là do hầu hết các đoạn đường đều vướng sỏi cát. Đây đã là tiệm thứ 3 trong ngày rồi. 여기서 사진 한번 찍고 싶다. 그런 거 있으면 바로 말을 해줘요. 알았어. 바로 세워줘. 사진 한번 찍고. 아, 냄새. 진짜 많다. 모르는 사람들이 딱 떠오르는 거 먹거든. 아, 진짜? Đi trên đường là từ lạc đà tới dê tới bò, chào không thiếu con nào hết. Tụi mình lại đi vào đúng đoạn đường xấu.
Ở Mông Cổ, vào thành phố thì đường mới ra đường, ra khỏi thì là đường tự kiếm. Không phải vì lý do nào khác, mà là vì chính sách bảo tồn thiên nhiên của chính phủ. Rất hợp lý, vì đất Mông Cổ vốn không phù hợp để công nghiệp hóa, nhất là phía sa mạc Gobi này. Vậy nên dò map cũng bằng thừa, khi đường thì không sẵn có, mà internet cũng không phủ sóng luôn. Mình với Toàn 2 chị em 9 ngày chỉ xài được mỗi 1 GB. Thử mà không có local thì chắc chết khô ở đây cũng không ai biết mất. Thực trạng khi ra khỏi thủ đô thì chính là thế này. Các Gir, làng Mông Cổ thì cũng cách xa nhau ít nhất 3 cây cho đến 20 cây. Sau khi hết 1-2 ngày, nếu các bạn may mắn thì chắc sẽ có xe đi ngang nhìn thấy bạn đang nằm xỉu trên đất, nên đâu có dám làm gì manh động để bị thả xuống đâu. Giờ đã là 8 giờ tối. Trời mà tối hơn chút nữa, cái đồng không này thì chỉ có nước lăn ra đất mà ngủ. Bayard gần đến cái ngưỡng từ bỏ rồi thì mấy căn lều mới lấp ló. Chụp cho em hay sao? Cái lều này có cái cửa mà 100 lần như một, dán xuống đầu tôi cái đùi. Xin nhấn mạnh không phải chỉ cái lều này, mà cái lều quái nào cũng vậy luôn. Bữa tối có vẻ ra gì qua bàn tay Bayard và Ukna, hai đứa chịu trách nhiệm chính cho buổi chống đói ngày hôm nay. Tôi thì xí xọn ra phụ thôi. 아니야? 나 요리 잘해. 채? 아니 근데 내가 할게. Hóa ra Mông Cổ cũng giống Hàn, gọt rau củ là gọt vào trong. Toàn thì đang bên ngoài. Không thấy gì hết trơn luôn, đừng ngoài mặt lại. 무슨 일 있으면 소리 지르면 Em tôi thì đang tác nghiệp. Bayard thì sắp nấu xong. Xung quanh đây thì chẳng có ai hết. Nguyên một cái vùng này chẳng có ai hết. Lều này là lều tụi mình trú đêm. Lều này là chỗ cho tụi mình thay đồ. 먹어요. Đây là món người Mông Cổ thường làm nhanh để ăn một bữa ăn màu lẹ. Tụi tôi bắt Ukna làm Kimi Songo, nghĩa là cung nữ tiền phòng thử độc cho vua. Có vẻ không chết. 잘 먹겠습니다. Chị uống xíu rồi chị gửi cho em. Đi du lịch mà muốn ngủ nướng thì chắc là phải chuẩn bị trước bữa sáng. Hôm nay vẫn là cái khúc mà bọn mình còn được sung sướng ăn chén rửa bằng nước. Xin mời subscribe kênh YouTube Du lịch Tự Túc Ăn Lông Ở Lỗ của Mini Story. Và đây là thành quả sau một hồi kiên nhẫn của 4 đứa tôi để toàn phơi sáng. Trời hơi sáng vì sắp có siêu trăng nên chỉ bắt được từng này sao thôi. Sao chỉ quàng cái khăn nhìn đẹp thì mình quàng khăn nó nhìn đến này đấy. 4 chị em tôi là quay về với túp lều, tiếp tục hoạt động giải trí và xem toàn livestream tại nơi không có sóng. Cái này chuyến đi Mông Cổ lần này thì mình có dầu gội đầu. Và tài trợ cho ông tướng này, buổi hát live giữa 30 km chỉ có chúng tôi làm thính giả. Đang ở cái vùng nhiều ma nên được khuyến cáo không đi ra nữa. Tập 3 của Mini Story đến đây là hết. Hẹn mọi người tiếp tục thám hiểm ở tập sau nha.